lấy danh nghĩa người nhà của Đàm Tùng Vận vô tình trở thành kiệt tác. Bộ phim truyền hình Hàn Quốc Tình cờ gia đình có sự tham gia của Hwang In-yeop và những người khác. Phim kể về mối tình lãng mạn tuổi trẻ của ba anh chị em không liên quan đến nhau thành lập một gia đình và gặp lại nhau 10 năm sau. So với phiên bản gốc của lấy danh nghĩa người nhà, tình cảm gia đình bị hạ thấp và đề cao tình yêu, tình cha con đôi bị suy yếu, bối cảnh nông thôn bị sửa đổi, tính cách của nhân vật chính cũng thay đổi sau khi trưởng thành. Chuyển thể từ phim truyền hình lấy danh nghĩa người nhà, phim truyền hình Hàn Quốc Tình cờ trở thành gia đình được tổ chức lại, có sự tham gia của nam diễn viên thế hệ mới Hwang In-yeop từ Nữ Thần đến Bae Hyun Sung từ Ghost Electronics, Miracle Brother và Chung Kye-won trong Golden Spoon. Cốt truyện kể về ba anh chị em không liên quan đến nhau, do định mệnh gặp nhau và thành lập một gia đình để cùng nhau trải qua tuổi trẻ. Họ gặp lại nhau sau 10 năm và bắt đầu một mối tình lãng mạn tuổi trẻ. Các nhân vật chính của bộ phim truyền hình gốc In the Name of Family do Đàm Tùng Vận, Song Wei Long và Trương Tân thành thủ vai cũng trở nên nổi tiếng nhờ sự nổi tiếng của bộ phim truyền hình sau khi phiên bản Hàn Quốc được phát sóng. Người xem cũng rất mong chờ phiên bản mới sẽ được chuyển thể và diễn giải như thế nào. Tuy nhiên, sau khi vài tập đầu tiên lên sóng, cư dân mạng đã tranh cãi liệu phiên bản Hàn Quốc là một sự biến đổi ma thuật hay siêu việt. Bài viết này tóm tắt cốt truyện đang phát sóng của Tình cờ trở thành gia đình, khác với lấy danh nghĩa người nhà, ở 4 điểm. Kết luận, gia đình tình cờ, có đáng xem không? Nếu bạn đang mong chờ được xem lại tình cảm gia đình ấm áp được miêu tả trong phim giống như In the Name of Family, thì Tình cờ trở thành gia đình có thể sẽ không làm bạn hài lòng. Xem lại cảm động trước đó, nếu bạn muốn xem một bộ phim lãng mạn ngọt ngào giả chỉnh hình thì Tình cờ trở thành gia đình có thể được thêm vào danh sách phim truyền hình của bạn một cách an toàn. Sau đây là phân tích 4 điểm dưới góc độ xem phim truyền hình lấy danh nghĩa người nhà và khoảng cách được mong đợi do sự khác biệt giữa hai bộ phim gây ra. Tình cờ trở thành gia đình hạ thấp mối quan hệ gia đình và nhấn mạnh vào drama tình yêu. Cốt truyện đầu tiên của bộ phim truyền hình lấy danh nghĩa người nhà dựa trên tình cảm chân thành và ấm áp của gia đình Lee Chiên Chiên, đồng thời kể một cách tinh tế câu chuyện về ba gia đình không họ hàng với những vết thương khó lành, hỗ trợ nhau cùng phát triển. Cùng nhau, mẹ của Chiên Chiên qua đời do sảy thai do mang thai bị bệnh, mẹ của Ji Kyu đã bỏ rơi cô vì sự xấu hổ trong cuộc sống, còn Linh Xiao thì liên tục bị mẹ cô chỉ trích, người vô cùng đau khổ khi mất con gái. Trải nghiệm bị mẹ ruột bỏ rơi khi còn nhỏ nhưng giống như những mặt trời nhỏ chiếu vào nhau, sự tương tác ấm áp khiến khán giả cảm thấy ấm lòng và xót xa. Chính sự thể hiện trong sáng và đẹp đẽ về tình cảm gia đình trong cốt truyện đã khiến In the Name of Family nhận được rating cao trên Douban ngay khi lên sóng. So với phiên bản gốc, phiên bản Hàn Quốc ít chú trọng hơn nhiều đến yếu tố tương tác, tình cảm, gia đình trong sáng, trong cuộc sống đời thường. Tình cờ trở thành gia đình chỉ có một nửa số tập so với phiên bản gốc, nhịp độ cốt truyện tương đối nhanh, khắc họa mối quan hệ gia đình của một gia đình không họ hàng, lấy góc nhìn của ba nhân vật chính khi còn nhỏ và giải thích ba đứa trẻ có hoàn cảnh khác nhau làm thế nào để gặp nhau và thành lập một gia đình. Tập thứ 2 nhanh chóng chuyển sang cuộc sống ở trường trung học, từ đó khán giả có thể ngửi thấy một chút mơ hồ. Biên kịch cố tình sắp xếp để nữ bạn cùng lớp ghen tị với nữ chính Yin Choi-joon và vây quanh cô, với hai anh em thần tượng học đường không liên quan để tham gia vào việc bắt nạt trong khuôn viên trường với mục đích tạo dựng tình yêu tuổi trẻ là khá rõ ràng. Tuy nhiên, trong phim gốc lấy danh nghĩa người nhà, vì phần giữa và phần sau của cốt truyện tập trung vào mối quan hệ giữa Chiên Chiên và Linh Siêu nên cảnh anh chị em cuối cùng trở thành tình nhân không được nhiều khán giả chấp nhận, và theo thứ tự
để tra tấn Linh Siêu nhằm tăng cường tình yêu mãnh liệt giữa hai người. Mẹ của Linh Xiao thậm chí còn biến thành người da đen vì mục đích đen ở giai đoạn sau. Điều này khiến cốt truyện trở nên đẫm máu hơn rất nhiều và cũng khiến danh tiếng bị giảm sút đôi chút. Nhìn chung, lý do In the Name of Family có thể bứt phá khỏi làng giải trí phần lớn là do khắc họa thành công mối quan hệ gia đình giữa các nhân vật trong cốt truyện đầu phim. Yếu tố và có phần mất đi tinh thần của phiên bản gốc của bộ phim cũng khiến người ta lo lắng rằng nếu câu chuyện tình sau này đi theo xu hướng đẫm máu của phiên bản đại lục thì bộ phim này có thể bị mất điểm rất nhiều. Tình cờ trở thành một gia đình CP của người cha đôi cảm thấy yếu đi, ngoài tình cảm chân thành giữa những đứa con, điều thu hút người ta ở lấy danh nghĩa người nhà, chính là hai người cha cùng nhau nuôi dạy con cái. Bố Chiên Chiên, chủ một quán mì, đóng cặp với bố Linh Siêu, cựu cảnh sát hình sự. Một người có tính cách hiền lành và tâm hồn tinh tế, còn người kia thì không giỏi thể hiện cảm xúc và có một số đường thẳng tính cách và sẽ cãi nhau vì những vấn đề vụn vặt như nhu cầu sinh hoạt hàng ngày. CP của hai ông bố rất vợ chồng, đương nhiên tạo nên không khí yên bình, tươi đẹp và hạnh phúc của một gia đình bình thường. Mặc dù tình cờ trở thành gia đình vẫn giữ nguyên bối cảnh nghề nghiệp và tính cách của hai người cha trong In the Name of Family, nhưng về mặt sắp xếp cốt truyện, sự tương tác độc lập giữa hai người cha giảm đi đáng kể, dẫn đến cảm giác về tình cảm bị suy yếu. CP giữa hai người cha, ngược lại, vai người cha trong In the Name of Family đầy đủ và ba chiều hơn. Trong phiên bản gốc, trước khi hai gia đình sáp nhập, bố của Chiên Chiên sẽ chăm sóc chu đáo cho bố của Linh Siêu, người quá bận rộn với công việc và bỏ bê việc chăm sóc bản thân. Hai người cũng đã có những trao đổi sâu sắc về những khó khăn trong hôn nhân, cuộc sống và quản lý. Chính vì sự hiểu biết và thông cảm lẫn nhau mà hai người đã quyết định cùng nhau vượt qua khó khăn và thành lập một gia đình mới. Tuy nhiên, tình cờ trở thành gia đình không quá chú trọng vào đoạn này, và vì hai người cha không tiếp xúc nhiều trong chuyện riêng tư nên nguyên nhân chính dẫn đến việc hai gia đình phải tổ chức lại dường như chỉ giới hạn ở mối quan hệ hòa hợp giữa Jin Se-nha, Yoon Che-joen và Kang Hye-jun, thiếu để xem xét thực tế từ góc nhìn của một người trưởng thành, và sau đó đưa ra những mô tả sâu sắc về những lựa chọn bất lực. Nó cũng làm suy yếu đi động lực hợp tác của các gia đình khác nhau. Hye-ji-kyu, Ji-hang Hae-jun đã sửa đổi bối cảnh nông thôn để giảm bớt căng thẳng về cảm xúc. Trong lấy danh nghĩa người nhà, cậu bé Kyu sống dưới mái nhà người khác. Dì và hàng xóm thường xuyên đưa ra những nhận xét mỉa mai yêu cầu cậu phải trả nợ cho gia đình Chiên Chiên. Vì vậy, dì Kyu đã biết canh chừng lời nói của mọi người từ khi còn nhỏ, và anh ấy muốn làm hài lòng Chiên Chiên và hòa nhập vào gia đình. Đầu tiên, anh ấy vội vã làm việc nhà, hoặc không muốn gắp cá lớn và thịt khi ăn. Những điều này đã bị ông bố Chiên Chiên chu đáo phát hiện. Người cảm thấy tiếc cho Ji-kyu khi còn nhỏ đã thận trọng như vậy. Động lực khiến cha của Chiên Chiên nhận nuôi Ji-kyu là vì ông đã đến thăm quê hương của Ji-kyu và phát hiện ra cậu bé thuộc một gia đình nông thôn nghèo. Xiao Ji-kyu dùng cơ thể nhỏ bé của mình để gánh vác nặng nề để làm công việc đồng áng, gánh vác những trách nhiệm không nên đảm nhận ở độ tuổi này. Điều này khiến bố Chiên Chiên cảm thấy rất đau khổ nếu tiếp tục ở lại đây. Ji-kyu chỉ có thể làm ruộng suốt đời và không thể hoàn thành tốt nhiệm vụ học tập. Anh bị mắc kẹt ở ngôi làng này mãi mãi nên quyết định nuôi nấng cậu bằng tình yêu thương ấm áp. Bối cảnh ban đầu của Ji-kyu rất đau lòng, đồng thời cũng là sự miêu tả chân thực về một gia đình nông dân nghèo khó của Trung Quốc. Bối cảnh này làm tăng tính căng thẳng của bộ phim và khiến khán giả dễ đồng cảm. Tuy nhiên, tình cờ trở thành gia đình đã được sửa đổi đáng kể. Kang Hye-jun được đổi thành mẹ anh, người lên Seoul làm việc chăm chỉ, và dì của anh, người vẫn còn là ứng cử viên, đã chăm sóc anh. Cha của Che-joen thấy nhà của A.H.I bừa bộn và dì của cô, người đang tập trung vào thi cử, có thể không có thời gian chăm sóc cậu bé Hye-jun nên đề nghị ông tạm thời để cậu ở nhà cho đến khi mẹ Hye-jun về. Ý nghĩa của từ chăm sóc tạm thời và nhận con nuôi
rất khác nhau. Khi so sánh, bạn sẽ cảm thấy việc miêu tả tình yêu gia đình trong phiên bản đại lục sâu sắc hơn. Nuôi một đứa con không liên quan đến mình càng hợp lý hơn. Đây là một điều đáng tiếc tương đối của bản Hàn. Trong Tình cờ trở thành gia đình, nhân vật chính sau khi trưởng thành sẽ suy sụp. Ở phiên bản đại lục của ba đứa trẻ không họ hàng, điểm nhấn lớn nhất chính là cô em gái dễ thương và ngây thơ, luôn thích lao về phía trước, dựa vào trực giác và sẽ đứng lên vì chuyện gia đình mà không ngần ngại khi có chuyện gì xảy ra với chị gái, giúp lau mông không một lời phàn nàn, hoàn toàn lấm lem và chịu đựng quả táo của gia đình. Tuy nhiên, không giống như sự hung hãn liều lĩnh của Chiên Chiên, nhân vật Choi trong vở kịch có tính kiềm chế hơn và thay vào đó, cốt truyện sắp xếp nhiều cảnh hơn, trong đó các anh trai của cô tích cực bảo vệ và giải cứu những tình huống khó khăn. So với hình tượng một cô gái dễ thương với đôi mắt tròn và to của Đàm Tùng Vận, Chung Kye-won, người đóng vai Choi, có ngoại hình xinh đẹp và thiếu đi một chút sinh động gai góc và kỳ quặc. Làm cho nó đẹp hơn thì không có gì sai khi nó phù hợp với ngoại hình của diễn viên. Tác giả ban đầu tin rằng sự đổ vỡ của nhân vật chủ yếu là do tập thứ 2. Choi bị buộc tội bắt nạt bởi người bạn cùng trường đầy mưu mô, người phải lòng anh trai cô. Tất cả học sinh có mặt đều vây quanh Choi, người bị cô lập và bất lực, và khiến cô bị nghi ngờ gay gắt. Người đầu tiên đến hiện trường để giải cứu cô là em trai Hejun, nhưng ngay từ đầu anh đã không lên tiếng thay Choi, thay vào đó anh dần nghi ngờ em gái mình khi nghe lời giải thích của chị gái, và thậm chí còn yêu cầu Choi phải xin lỗi trước. Điều này đã đi ngược lại thỏa thuận giữa hai anh em. Một nhân vật sẽ không bao giờ quay đầu lại để bảo vệ em gái mình. Một vấn đề khác của nhân vật cũng là anh trai Linh Xiao đã yêu thầm Chiên Chiên từ những đoạn đầu của cốt truyện, nhưng do mối quan hệ gia đình nên tình yêu của anh lúc đầu rất nhẫn nại, gò bó và khó phát hiện. Một chi tiết nhỏ là vì Chiên Chiên không có ranh giới khi hòa hợp với hai người anh trai của mình, nên sau khi bước vào tuổi thiếu niên, Linh Siêu sẽ cố tình tránh những tương tác quá gần gũi, chẳng hạn như yêu cầu Chiên Chiên rời khỏi giường của mình, một lĩnh vực hoàn toàn tượng trưng cho sự riêng tư, thể hiện sự giằng co giữa lý trí và tình cảm giữa gia đình và tình yêu, đồng thời thể hiện sự rộn ràng của mối tình lãng mạn chỉnh hình cấm kỵ này dưới góc nhìn của Linh Xiao. Tuy nhiên, trong tập thứ 2 của Tình cờ trở thành gia đình, có thể cảm nhận rõ ràng rằng sự yêu thích của Xanh dành cho Choi đã vượt ra ngoài tình cảm, gia đình, và cốt truyện chỉ được đề cập thoáng qua ở cảnh giường chiếu nếu không có tình yêu của Linh Siêu. Sự bất lực hiện rõ, sự viên mãn của nhân vật cũng giảm đi rất nhiều. Các bản làm lại luôn gặp vấn đề bị so sánh với phiên bản gốc. Người hâm mộ tác phẩm gốc đương nhiên muốn xem một phiên bản trung thành với tác phẩm gốc, nhưng có những ý tưởng mới khác nếu có thể duy trì được tinh thần cốt lõi của tác phẩm gốc. Về cơ bản, ngay cả một bản chuyển thể quy mô lớn cũng sẽ không thành công. Những người hâm mộ tác phẩm gốc đã chỉ trích nó, chẳng hạn như bản chuyển thể từ tác phẩm nổi tiếng The Patriarch of the Demonic Way của Mo Siang Tong Si và Chen Trinh Linh, với sự tham gia của Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác là những ví dụ về phim chuyển thể nhận được hầu hết đánh giá tích cực. Tất nhiên, bạn không cần phải xem nguyên tác mới đánh giá được chất lượng của một tác phẩm. Nếu có thể xem bản làm lại của một bộ phim truyền hình dài tập như một tác phẩm mới, chắc chắn bạn sẽ thấy được những điểm nổi bật và đặc sắc của nó. Trên thị trường có cung có cầu, các loại nội dung khác nhau đều có khán giả riêng. Điều quan trọng nhất là chọn xem tác phẩm mình thích. Nếu bạn thích nội dung của bài viết này, đừng quên nhấp để theo dõi, nhiều nội dung thú vị hơn sẽ sớm được gửi đến.